Lớp mình các bạn join khẩn trương cho cô nào. Okay, so the whole class, so let's continue with the according concept and convention in chapter 3. Now, before we come to the next according concept and convention, I think that we will have to revise about which according concepts and conventions that we maybe we have known or we study the previous lesson. Okay, now firstly, my question is, can you name can you tell me the names of how many accounting concepts and conventions that we have studied? Okay, so Chang, Chang, can you hear me? Uh, there are there are four. Okay, four. And what are they? Can you tell me the names? Prudent concept, accrual Okay, concept, consistent yes. concept, and going concern. Going concern. Okay. Okay, so tell me the equivalent meaning in Vietnamese. Prudent concept, what does it mean? Nguyên tắc thận trọng ạ. Okay. Accrual concept. Nguyên tắc dồn tích ạ. Okay, good. And then consistency concern. Nguyên tắc nhất quán ạ. Okay, good. And then we have mentioned going concern concept. Hoạt động Nguyên tắc hoạt động liên tục ạ. Nguyên tắc hoạt động liên tục. Okay, thank you. Now the next thing, thank you Chang. Now the next thing, answer the next questions.
Okay, so Thanh Huyền. Thanh Huyền? Em đây ạ. Okay, so Huyền, now answer my next questions. So, can you tell me about the definition of accrual concept? Accrual concept is Now, tell me about what you have known about accrual concept. First one, maybe the definition or maybe the meaning. Accrual concept is bunch of accrual concept is one of an accounting concept, not is one of accounting concept and is the most fundamental principle of accounting, which require recording revenues when they are earned and not when they are received in cash, and recording expenses when they are incurred and not when they are paid. Ok, thank you Huyền. Vậy thì nhớ cho cô nguyên tắc kế toán thường tích, nó là cái nguyên tắc mà thu nhập và chi phí sẽ được kế toán ghi nhận khi chúng phát sinh. Và điều kiện ghi nhận là thu nhập và chi phí đó thì không nhất thiết phải gắn liền với cái dòng tiền thu hoặc dòng tiền chi, đúng không? Hay nói cách khác là mình sẽ phải có sự phân biệt giữa accrual accounting and cash accounting. Right, thank you Thanh Huyền. Now the third person, can you tell me the differences between maybe the accrual accounting and the cash accounting? Xuân? Xuân? Mời bạn Phan Xuân ạ. Xuân, okay, tell me about the differences between the accrual accounting and the cash accounting. In the cô là accrual accounting do not record revenue and expense pay on the exchange of cash. Còn cash là the basics on the cash method. And thứ hai là accrual accounting thì the receipt of cash is not considered when recording revenue. Còn cash thì là records if the payment had made. Còn thứ ba là accounting accrual thì accrual unaccrual journal entry is made to record the revenue on the transfer books even if the payment has not been made. Còn cash thì affected by the cash timing. Okay, thank you Xuân, that's correct. Now the next one, mời một bạn khác nào. Now listen to my maybe the example. So if I have delivered to you as a company and I present a company, so if I deliver maybe a service in this month and then I can get the payment from you for the next month. So what are the differences in recording in the financial statement between the revenue of this month September and the revenue of the next month October? Mời bạn Phạm Hòa. Cô em đây ạ. Okay, so now tell me, is there any differences in recording the revenues between September and October in the financial statement? In September, nếu mà dựa theo nguyên tắc dồn tích thì chúng ta sẽ ghi nhận là thu nhập ạ. Còn
Nếu mà theo nguyên tắc tiền thì Nếu kế toán tiền mặt thì mình có thi ghi nhận không? dạ không ạ. Ok. Thế còn nếu đến tháng sau? Nếu đến tháng sau thì chúng ta sẽ theo nguyên tắc kế toán tiền sẽ ghi nhận là thu nhập ạ. Ok. Thank you, Hòa. Okay. Thank you. Now let's return to the lesson. So these are the things that we maybe studied the previous lesson. So now let's come to the next lesson. Now the next principle that I would like to talk is about the matching principle. So what is matching principle? Now, so when we talk about the matching principle, so we can see that the revenue should match with expenses, such as in the following cases. The first one is that maybe incurred to earn the revenue, and maybe it include those incurred in the current or previous periods of accruals which associated with the revenue of the current period. So remember about that one. It means that maybe include those incur what in the current or maybe in the previous periods of accrual, and these incurrence should associated with the revenue of the current period. So that is maybe about the matching principle. So understand about the matching principle. So it means that is maybe the revenue should match with the expenses in the following cases like this one. Incur to earn the revenue, or maybe include those incurred in the current or previous periods or accruals which associated with the revenue of the current period. So the revenue and the expense. So that is called the matching principle. Now, we can look at maybe the example. Now, the example, for example, a hospital pays maybe the salary of the doctors maybe each for 20,000 per month. So it means that maybe we will have to pay for the monthly salary should be $1,000 here. So that is the monthly salary. And if we have the monthly sales are 500,000, so in that case, according to the matching principle, we can see that maybe the number here should be matched with the revenues, the total revenue generated in a month. Okay, so that is the matching principle. Now we have to look at the another example. So in a business contract between a company A and a company B, for example, on the 25th of December year end, A sent goods to B and the cost of the goods was 250 million. And when the goods may be delivered to the customer B, and they said that they accepted paying after Friday, so that's why on the 5th of January on the year end, it means that the year end plus one, it means that the next year the selling price was about 300 million. So in that case, let's see what happened according to the matching principle. Now, so in this case, we can see that the expense here is 250 million, and the revenue will be 3
300 million. So according to the matching principle, it can be seen that the company A did not recognize the cost of goods sold for the year end, but they would recognize the cost of goods sold other cost of 250 millions and the relating revenue for the year n plus 1. So remember and please understand about the matching principle example here. So it means that although maybe they have delivered the goods in December of the year end, but company A would recognize the cost of goods sold and the relating revenue for the year n plus 1. Understand about the matching principle? Is that okay? Có nghĩa là bao giờ có doanh thu thì mới ghi nhận chi phí cho cái đấy à? Đúng không ạ? Tức là với cái matching principle này thì cái revenue nó phải đi kèm với cái expense đây này. Và chính vì với cái matching như vậy cho nên mặc dù mình thấy nhá, cái cost of goods sold là đây đúng không? Nó incur vào tháng 12 của năm N đúng không? Và cái revenue thì nó phát sinh vào tháng 1 của năm N+1 đúng không nào? Nhưng vì là mình có cái matching principle, có nghĩa là expense với revenue thì phải làm sao ghi nhận khi mà nó phát sinh có cái relating với nhau, cho nên cái expense thì nó liên quan đến cái revenue này. Do vậy doanh nghiệp A sẽ ghi nhận cái cost of goods sold và cái revenue liên quan đến cái cost of goods sold đấy vào năm N+1 chứ không ghi nhận vào năm N. Is that okay? Is that okay, the whole class? Rồi. Yes. Yes, okay. Nó sẽ cái phần hôm trước thì cô ốm thì cô có nhờ các bạn xem cái phần nguyên tắc kế toán dồn tích đúng không? Thì cái tại sao lại nhắc đến cái kế toán dồn tích với lại cái matching principle đây? Có nghĩa tóm lại là cái phần expense nào mà liên quan đến phần revenue nào thì sẽ phải ghi nhận dựa trên cái revenue, cái incurrence vào thời điểm phát sinh của cái revenue đó. Đấy là cái của matching principle nhá. Còn cái anh nguyên tắc kế toán dồn tích thì mình sẽ thấy là thu nhập và chi phí thì sẽ được ghi nhận khi nó phát sinh chứ không phải gắn liền với cái dòng tiền thu hoặc là dòng tiền chi. Đó. Thì đấy là hai cái principle mà mình học hôm trước và hôm nay. So that is the example about the matching principle. Mấy hôm nay mạng nó hơi lag cho nên là nếu mà quiz lag thì bảo cô nhé các em. Now, come to the next one. That is the materiality concept. Now, firstly, so tell me about the materiality concept. Let's look at this one. So information is material if its omission or misstatement could influence the economic decision of the users, and the materiality depends on maybe the size of items or errors thus in certain circumstances, and it is considered both in maybe qualitative and quantitative terms. Okay, now so that is about the materiality concept. So what does that mean in Vietnamese? I think that maybe after looking at the example we can find out the equivalent meaning in Vietnamese, right? Now for example, company A bought 10 computers to use in its office at cost of 10 million, and the expected using life of the computer was 4 years. Giả sử này, doanh nghiệp A mua 10 cái máy tính để sử dụng ở văn phòng với giá trị là 10 triệu Việt Nam đồng một cái máy tính, đúng không? Và người ta tự tính là cái expected of using life của cái computer này sẽ là trong vòng
sử dụng được trong vòng 4 năm thì sẽ phải thay mới. Ok. So, what about the materiality concept here? Now, we can see that it can be divided into two cases. Now, the first case is that if we see that maybe we can use it for the whole life of maybe 4 years. So it means that the cost would be allocated and recognized in expense for 4 years. For 4 years, right? Okay, and that's why the total amount of 10 million will be allocated in 4 years, and so that's why we can have maybe the expense of 2.5 million per year. And in that case, maybe the expense for the 10 computers maybe become the material matter. And we can see that all the costs would be recognized in expense for 1 year. So for 1 year only, so it means that all will be recorded in the year end with the total amount of 10 million. And that's why in that case, the expense for the total 10 million of the computer will be considered as immaterial matter, right? Okay. Is that okay? Lớp mình nghe được cô nói không? Dạ có ạ. Sorry các em nhá. Nó hơi ồn một tí nên chịu khó nhá. Now, so let's revise about the materiality concept. So, materiality depends on the size of items or errors just in certain circumstances. So, it means that it depends on the size of item or it depends on the size of errors just in certain circumstances. And usually the assessment is a subjective exercise, and we also have to remember that not only the value but also the context should be considered. So understand about the materiality concept. Understand? Now I think that maybe we will have to look at the questions here. Now, let's look at the example. So, for example, maybe we have a hurricane. Hurricane, you know, hurricane, a very big storm, and then maybe we have a very large company has a building in the maybe in the hurricane zone during the maybe we say that the stormy season, and the community building is maybe destroyed. It's destroyed, and after a lengthy battle with the insurance company, it reports maybe an extraordinary loss of 10,000. So understand about the situation here. Understand about the situation. Now, we have just gone through the hurricane season, the stormy season, and a company has a building destroyed by the storm or by the hurricane, and then after a lengthy battle with the insurance company, it reports an extraordinary loss of $10,000. So remember the ordinary loss of $10,000. So now let's answer my questions.
mình vừa rồi có trả lời được không các em? Có ạ. Dạ có ạ. Có ạ. Thì chắc là hệ thống của cô đã treo rồi, không ghi nhận được câu hỏi nào luôn, không ghi nhận được câu trả lời nào luôn. Ok, rồi thế thì mời một bạn trả lời lại cho cô nhá. Ok, mời bạn Hương Bùi nào. Bùi Hương. Mời Bùi Hương. Mời Hương nào, Hương ơi. Hương. Cô Cô đây. vâng em nghe. Hương, so answer once again. So what happened? Em thưa cô là this last is immaterial ạ. Why this loss is considered to be immaterial? Cô là cái phần lost đấy là extraordinary ạ. Cái phần loss đấy là extraordinary, cho nên nó được coi là immaterial. Rồi, thank you Hương. Giải thích như thế thì nó cũng chưa được rõ lắm đâu Hương nhá. Mình sẽ phải so sánh này. Nào bây giờ mình sẽ quay trở lại nha. Hương, can you hear me? Rồi. Vậy thì mình thấy với cái câu hỏi này thì mình thấy này, cái loss ở đây người ta kê khai của doanh nghiệp này kê khai là bao nhiêu ạ? 10.000 đô. 10.000 đúng không? Thế mà ở trong câu hỏi người ta cho là cái net income của doanh nghiệp đấy là bao nhiêu? Net income trong câu hỏi vừa rồi là bao nhiêu? 10 triệu ạ. 10 triệu đô đúng không? Thế thì bây giờ với một doanh nghiệp lớn đùng to như vậy mà net income của nó là 10 triệu đô, thì với cái việc mà một cái tòa nhà building nhỏ xíu bị phá hủy đấy có giá 10.000 đô thì cái trị giá của cái tòa building là 10.000 đô, so với cái net income như vậy là nó chiếm bao nhiêu phần trăm? 10%. Sợ 10%. 1% chứ. 1%. Có 1%, vậy 1% nó rất là bé đúng không? Understand? Và đã hiểu là tại sao vì nó bé như vậy cho nên nó chỉ coi là immaterial chưa? Hương? Rồi, ok, đấy mới là cách giải thích nha. Thank you. Now come to the next questions. Okay, now, so maybe someone can tell me your answer. Mời bạn Hoàng Trang nào. Nickel slot is considered as a material. Bởi vì là Okay, so why? Bởi vì là cái tòa nhà này nó
gì ạ? Nó chiếm đến bao nhiêu phần trăm net income của doanh nghiệp cơ, Trang? 20% ạ. 20% á hả? Tòa nhà này là bao nhiêu nhỉ? Tòa nhà này là 10.000. Thế còn net income của doanh nghiệp đấy là bao nhiêu ạ? Là 50.000 ạ. 50.000, ok. Vậy thì với trọng số là 20% thì nó sẽ được coi là gì? Material. Material. Ok, thank you Trang. Right. So understand about the material concept. So the material concept states that the items which significantly affect a user's understanding of the account should be separated, stated, right? So that is maybe the material concept, right? Now let's come to the next, that is maybe we call that the business entity concept. Now the business entity concept, what does it mean? Let's look at the definition once again. Now, so in accounting, a business or an organization and its owners are treated as two separately identifiable parties, and that's why it is called the entity concept. So remember that maybe in accounting, the business or the organization, so we can see that they are treated separately from the owners. So it means that the activity or the transaction of the owners are maybe not recorded, but the activities or transaction of the business or an organization will be recorded. So they will be treated as two separately entity, and that's why that is called the entity, business entity concept. Now, the consequences of the business entity is to have maybe in giving a correct determination of the true financial condition of the business. So according to the business entity concept, it will help us to give maybe a correct determination of the true financial condition of the business. Okay, so that is maybe the definitions and the consequence of the business entity concept, right? Now, let's look at the examples so that we can understand about the business entity concept. Now, for example, we have that one. So we are looking at the example with Mike. So Mike is a partner at a company called the Big House Realty. So he took some cash of the companies to buy clothes for himself. So when he took some cash from the company to buy clothes for himself, we can see that the activities of maybe withdrawing some cash can be recognized as the we call that the owner withdrawal. However, the activities of buying clothes for himself can't be recorded in the company financial statement because that belong to his personal transaction. So the question is, can this expense be recorded in the company financial statement? Can be answered yes or no. So it can be answered no, because as you can see the explanation on the slide, the activities by the owner is treated separately in accounting record with the activities related to the company himself. So that's why it only be accounted for the owner's withdrawal, but it cannot be recorded in the financial statement as an expense for buying
close. So understand about the business entity concept. Understand? Is that okay with the business entity concept, the whole class? Yes, okay. Vậy thì cứ nhớ cho cô với nguyên tắc business entity concept là cái gì liên quan trực tiếp đến doanh nghiệp đó thì mới ghi nhận trong financial statement. Còn cái gì mà chỉ liên quan hoặc là các giao dịch riêng tư của owners của doanh nghiệp đó thì chúng ta sẽ ghi nhận trong financial statement. Now, let's look at that one. Maybe we say that a CPA has 3 rooms in a house and he has rented for 3,000 per month. And he has set up a single member of according practice and uses 1 room for the purpose. So remember that maybe he has 3 rooms. So each room maybe will be counted for 1,000. So that's why he have to pay the total rent of 3,000 per month. And he set up a single member accounting practice. And that's why 1 room can be used for these purposes. So my question is, how should the rental expense be recorded? How should the rental expense be recorded? Các bạn trả lời cho cô câu hỏi này nhé. Okay, now anyone can answer my questions? Nào, mời một bạn trả lời cho cô câu hỏi nào. Mời Thu Trang nào. Thu Trang. Em thưa cô là 1.000. Can you give me the explanation? Bởi vì là thuê 3 phòng nhưng mà chỉ sử dụng 1 phòng vào mục đích cho doanh nghiệp vậy. Và như vậy thì cái giao dịch nó liên quan đến doanh nghiệp thì mới ghi nhận đúng không? Vậy thì liên quan đến doanh nghiệp chỉ có 1 phòng, do vậy chỉ ghi nhận chi phí là bao nhiêu? 1.000 thôi đúng không? Okay, thank you Trang. Now come to the next, that is the money measure concept, right? So when we talk about the money measure concepts, what is the definitions of this principle? So we can see that the definition is like this one. So only transactions and events
that are capable of being measured in monetary terms are recorded. So remember that only the things that are capable of being measured in monetary terms are recorded. And the transaction which cannot be expressed in terms of money or non-quantifiable items cannot be recorded. Vậy thì với cái nguyên tắc này mình thấy là gì? Tất cả những cái giao dịch mà có thể đo đếm được bằng gì? Bằng tiền thì sẽ được ghi nhận, đúng không? Còn những cái gì mà không thể đo đếm được bằng tiền thì sẽ không được ghi nhận. Như vậy có những thứ mà không đo đếm được bằng tiền thì đương nhiên sẽ không thể ghi nhận được. Thử lấy cho cô các cái ví dụ mà không thể đo đếm được xem nào. What are the examples of maybe the transactions that we maybe cannot be measured in monetary terms? Ok, Hồng Phương. Hồng Phương. Hồng Phương. Okay, now can you give me any example of the things that we cannot be measured in monetary terms? Phương. Phương. Now, what are the things that cannot be measured in monetary value, and that's why it cannot be recognized as assets in the balance sheet? Now, what are the things? So? So, give me some example. Value of Maybe? value of hunting house. Maybe what? Value of hunting house flat. Value of gì cơ Phương? Cô nghe không rõ. Hunting house flat. So why do you think that it cannot be measured in monetary terms? Why? Phương? Phương, why? Why do you think that it cannot be measured in monetary terms or monetary values? Why? Phương, can you hear me clearly, Phương? Cô nghe được không được rõ lắm đâu, phía bên em nó cứ bị chập chờn ý. Thử lấy cho cô một cái ví dụ cụ thể hơn là nói bằng tiếng Việt xem nào. Cái gì mà không có thể ghi nhận và đo lường được bằng tiền, cho nên nó không thể ghi nhận được trong balance sheet nào. Ví dụ cụ thể xem nào, ví dụ cùng lại employee nhá, đúng không? Thế bây giờ salary có ghi nhận được không? Phương, salary có ghi nhận được không? Có. Rồi, pension có ghi nhận được không? Cô nhắc lại hôm nãy không? Pension, lương hưu có ghi nhận được không? Có, đúng không? Lương hưu đương nhiên là có ghi nhận được rồi, đúng không? Cho nên vẫn ghi nhận trong financial statement, đúng không? Thế bây giờ này, skill, kỹ năng
Kỹ năng của công nhân có ghi nhận được làm OZ trong balance sheet không? Không. Competence có ghi nhận được không? Năng lực có ghi nhận được như một loại tài sản trong balance sheet không? Không, đúng chưa? Ok, Phương đã hiểu chưa? Vậy thì rõ ràng skill với skill với lại competence không ghi nhận được trong balance sheet là bởi vì là nó có đo lường được bằng monetary value đâu mà ghi nhận. Understand? Okay, thank you. Now, so we can see the example here. So, for example, we have maybe the working conditions, maybe the employee skills, maybe we have the product durability, maybe the quality of customer support, the field service, maybe the values of an in-house branch. So, these are all the example of maybe some items that cannot be measured in monetary value. So we have thus maybe mentions on the we say that the accounting concepts and convention here. So once again, can you tell me all the names that we have known? Bây giờ mời bạn nhắc lại từ bài ngày hôm trước, từ 2 đến bài ngày hôm nay, tên của tất cả các cái accounting concepts mà mình đã học. Thành Lâm. Dạ. Rồi, mời em. Can you tell me all the names? Hỏi là tất cả các cái process hay cái gì ạ? Tell me the names of accounting concepts that we have studied. Nhắc lại cho cô tên của các accounting concept mình đã học từ buổi hôm thứ 2 đến hôm nay nào. Revenue. Revenue. Actual concept. Accrual concept 1. Actual concept thì có revenue. Cô chỉ cần tên, cô chỉ cần tên thôi, tên. Conservatism concept ạ. Long ơi, cô đã dạy cái đấy đâu? Economic entity concept ạ. Làm gì có cái nào? Matching entity concept, matching concept rồi tiếp. Materiality concept ạ. Tiếp. Going concern concept ạ. Rồi, going concern concept tiếp. Vậy tổng là mấy cái? Long? 5. 5. Đếm lại xem nào. Có going concern concept 1. Going concern concept 1. Rồi. Tiếp. Nào, Long check lại phần nốt của em nhá, xem là chính xác chưa nhá. Nào, mời một bạn khác nào. Vừa rồi là Long trả lời là có 5 cái đúng không? Nào, mời bạn khác xem. Cho cô biết là bạn Long bạn nói có 5 cái, như vậy là chính xác hay không? Trang. Mời bạn Hoàng Trang nào, Hoàng Trang. Long vừa mới nhắc tên đến 5 nguyên tắc kế toán mình đã học, vậy là mình học như vậy là đủ chưa hay vẫn còn thiếu? Mời em nhắc lại cho cô nào. Thứ nhất là historical cost concept rồi. 2. Thứ hai là prudent concept rồi, prudent concept nguyên tắc thận trọng. 3. Thứ hai là concept là nguyên tắc phân tích. Rồi, 4. Thứ tư là consistency concept là nhất quán. Rồi, good. 5. Là liên tục. Rồi, 6.
là matching principle là nguyên tắc phù hợp. Có thể là severability concept là nguyên tắc chọn lựa. Đúng rồi. Thứ 8 là business entity concept là nguyên thực thể kinh doanh. Thực tế. Thứ 9 là money management concept là thước đo tiền tệ. Rồi, thank you. Vậy là ít nhất là mình đã có 10 nguyên tắc kế toán mình đã biết đúng không? Thank you Trang. Trong số 10 nguyên tắc này thì có một số các cái nguyên tắc mà về sau mình sẽ có ở cái phần sau của accounting cycle, thì mình sẽ mở rộng thêm một chút xíu nữa. Và ở trong giáo trình cũng có, đó là cái dual aspect concept. So when we talk about dual it means that two. So that is the basic of double entry bookkeeping. And it states that every transaction has two effects, and the end result of which is that assets equal liabilities and capital. So that is called the dual aspect concept. And we also have another one that is the realization concept. So why we talk about the name realization? Because it states that profit is only earned when there is a legal right to receive the revenue. So that's why it is called, maybe we say that the realization concept. Mình nhìn vào cái tên mình cũng sẽ hiểu được là tại sao cái nguyên tắc đấy nó lại đặt cái tên như thế. Realization, nhận diện đúng không? Tại sao? Bởi vì là gì ạ? Profit is only earned when there is a legal right to receive the revenue. Okay, so that is maybe all kind of the we say that the according concept and convention. Vậy với 10 cái nguyên tắc đấy và thêm 3 cái nhỏ hơn vừa mới nhắc qua, các bạn có thể về xem lại cho cô ở trong sách nhá. Đấy là cái thứ nhất này. Cái thứ hai là bây giờ cho các bạn 5 phút để các bạn xem lại 10 cái nguyên tắc đấy trước khi chúng ta làm một cái bài quiz nhỏ nào. Mời các bạn 5 phút các bạn xem lại cho cô nhé.
Mời các bạn join vào để làm bài quiz nào các em. Lớp mình. Lớp mình các bạn vào nốt đi cho cô nào, nhanh để mình còn start nào. Cô nhắc lại nha, cái bài quiz này nó nhỏ xíu và cô nghĩ là nó sẽ rất là dễ. Nó chỉ là check lại cái phần chúng ta vừa mới học thôi. Thì chúng ta sẽ có 10 câu hỏi tất cả. Và mỗi câu hỏi chúng ta sẽ có 30 giây để trả lời nhé các em. Mỗi câu hỏi chúng ta sẽ có 30 giây để trả lời. Nó rất là dễ bởi vì là nó chỉ liên quan đến các cái accounting concepts mà mình vừa mới học xong. Các bạn vào khẩn trương nào, nốt cho cô còn 3 bạn nữa nào. Ok, mình bắt đầu nhé các em.
Lớp mình có nhìn được phần màn hình cô đang chia sẻ không các em? Lớp mình? Có ạ. Ok, thì nhìn qua đây thì cô thấy là các bạn cái phần trăm trả lời của các bạn là tương đối đúng, là tương đối nhiều. Thật ra là nếu mà mình đã học kỹ được và mình đã biết qua được đọc qua được giáo trình và các cái accounting concept này rồi thì mình nhìn là mình sẽ nhận diện được ngay là câu hỏi đó là tương ứng với cái concept nào, đúng không? Thì nếu mà mình nhìn ở đây thì mình sẽ thấy là cái phần trăm trả lời đúng của các bạn tương đối nhiều này. Chỉ trừ có một số câu có thể là các bạn nhầm hoặc là các bạn đọc không kỹ thôi. Thì những bạn nào mà có nhiều cái dấu đỏ, có nghĩa là các bạn trả lời sai, thì các bạn về các bạn phải xem lại cho cô các cái accounting concept and convention đấy nhá. Đặc biệt là những bạn phía cuối cuối này. Đấy, ví dụ như là Quỳnh này, Hiến Nhi thì không rõ là bị mạng lag hay sao mà cô thấy trả lời được ít vậy. Hoặc là ví dụ như là với bạn như là Trang Nguyễn này, Thủy này, hoặc là ví dụ Trần Thị Thu Trang này. Đấy, những cái bạn mà trả lời sai nhiều như vậy thì các bạn về các bạn xem lại cho cô nhá. Được chưa? Có cần cô cho lại làm lại bài này thành practice không các em? Có. Có ạ. Cô assign lại cho các bạn làm practice thì các bạn có thể làm lại thường xuyên nhá. Vì phần này nó cũng tương đối dễ mà. Cô để link practice ở trong chat box, các bạn copy lại cho cô nhá. Các em. Lê Bình có thấy phần link chat box cô để ở trong đó không?
Các bạn copy lại thì cái phần này sẽ là phần các bạn có thể practice về nhà cho cô nhá, được chưa? Nào, đấy là về phần accounting concept and convention. Phần này các bạn còn thắc mắc hoặc là có cần giải đáp gì nữa không? Lớp mình có thắc mắc hoặc cần giải đáp gì nữa không? Tạm thời chắc là chưa đúng không? Vì phần này lý thuyết nào cô thấy nó cũng không có gì đến mức độ quá khó đâu. Thế thì về nhà tiếp này, nhiệm vụ tiếp theo của chúng ta này. Hôm nay chắc là cô xin phép cho cô nghỉ sớm một chút vì cô có một cái họp online nữa. Nhiệm vụ về nhà nhá, ghi nốt vào cho cô này, nốt này. 1. Tìm cho cô tất cả các cái equivalent meaning bằng tiếng Việt đối với 10 cái accounting concept mình vừa mới học ngày hôm nay. 1 này. Xem lại cho cô cái code number của cái chart of accounts liên quan đến current and non-current account này. Rồi là liabilities này, others này, orders, equity, income, titles là 2 này. Về xem lại một lần nữa trong giáo trình cho cô phần accounting cycle và accounting period là 3. Và liên quan đến phần booking và its importance là 4. Đó, thì đấy là các cái phần còn lại của phần chương 3 để mình sẽ cố gắng là kết thúc cái phần lý thuyết của phần chương 3 trong buổi ngày thứ lớp mình học cô là vào ngày thứ mấy nhỉ? Hết buổi rồi đúng không các em? Mình sẽ cố gắng kết thúc vào trong tuần sau nhá. Được chưa? Is that okay? Vậy thì về xem cho cô phần accounting cycle là 1 này, accounting period là 2 này. Xem kỹ lại xem với lại cái accounting cycle đấy thì nó gồm có 6 bước và 6 bước đó là những bước nào để mình sẽ làm cái phần bài toán của mình đi theo các bước của accounting cycle đó. Và sau đấy thì mình sẽ đi vào phần luyện tập của phần bài toán nữa là mình có thể kết thúc được phần chương 3. Các bạn nhớ được cái nhiệm vụ của mình về nhà làm cái gì chưa các em? Is that okay? Yes. Yes, ok. Rất là dễ nhớ thôi. Nó chỉ có vậy thôi. Vậy là tóm lại là chúng ta đã đi qua hết chương 1 này, chương 2 này, chương 3 nhá. Và cái phần cuối là phần financial statement thì cô sẽ để lại cho những bạn nào mà bị thiếu phần presentation hoặc gì đó thì các bạn sẽ làm nốt cái phần presentation của phần chương 4. Đấy là sau khi chúng ta đã xong phần lý thuyết và cả cái phần bài tập của phần chương 3 nữa. Ok, so we stop here today. Vậy hôm nay mình nghỉ đây nhé các em. Nếu có thêm phần bài tập gì nữa mà cô assign cho lớp trong tuần này thì cô sẽ báo qua bạn Thủy và bạn Hiếu nhé. Cả lớp. Vâng ạ. Ok. Vâng ạ. Rồi, thank you các em. Rồi, chúc các bạn buổi sáng vui vẻ nhá. Bye bye. Em chào cô ạ. Em chào cô ạ. Các em. Cô Chào các em.